cũng ngày nay đôi à mình nhớ xa bồn mà xa làng ngày này mới gặp đàn đàn du xuân đau cảm hà ơn cây tầm làng trang hôm nay cao mát rồi này đi dùng đỡ mà quen đầy cảm hà ơn cây trồn nổi đi dùng nghe nhà đi mừng làm nhà mà vui đông gặp mà đang dồn cày cây nhớ hoa chân ra trồn lời gặp uốn mừng làm mừng nôn như ảnh bàn ảnh bàn tâm cháy rộng nó cảm ơn cái tầm lòng đau hôm nay đi dùng cái sương hà ùn na cho ùn là bàn buồn được ùn na đi hà dùng đỡ bưng ở đâu xuân đây gặp mà ùn nỡ bơ khơm mà để nhớ chứ mình là chữ mời anh nữ đừng ăn ngồi đưa trời ra để nhộn bên gái nhất tự nhiên nhé, bên trai là hơi nhún nhạt đấy. Đây phải có cái chào duyên hát mường này các em ơi. Kém mà chẳng ít mà lời mang lo lắm dài nhà ơi lo chi việc gì na ơi đôi á bởi gặp chưa lần nã đâu dù rằng có khó mình đều yêu nhau ra nên được cho quen bạn cứ quen hạ phương giao tiền để xóm trở về ở mương có người quen cùng nên nó còn hà năng chi nữa anh nhà ơi hôm nay gặp anh anh chàng là quen ra hay anh nhau đầu xuân un có lời chúc tiếng bên gái người ta nhất chào duyên nhưng bên trai phải chào duyên này chúc sức khỏe dồi dào muôn năm đầy nhai chúc cho chút lương khổ bình cờ vải anh ở vui phố bình hay chẳng đi rồi cảm ơn cái tầm lòng nàng thương không đi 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 nó mới cảnh đẹp em ơi ở đây nhìn chàng
quê nó anh đi lấy cảnh nó đẹp hơn em ơi. Anh nhà đi cho tần cho ninh nhớ bình về tuổi gặp mơ un kết tình nhà đỡ là quen ra nền nhưng chân anh nhớ chân trầu bên gái người ta nhất tự nhiên nha chân em nữ dâm mà chỉ là lo chân yêu say mềm đôi là nó ngày nay bắt đồ gặp nhớ tình nhà anh nhớ ước chúng mình còn hà vắng chi nữa anh nhá ơi ủn nó ý sao ý đôi là hòn đầy nhái đôi chẳng hà ủn đi dùng để nhường đi lười xuồng cho ủn gặp mơ chàng đau xuân đầy chắc nga rằng ngớt lưỡi dẹp lưỡi dê cho anh mình nếu gặp khá đâu dần ra nhờ nó hai em cứ đi tiến dần xoan, tiến dần nha chức quê rồi á giao cạc rồi mười là ăn nhiều cái mà này ai nhà hơi ai nhà ở cuộc vương hôm này ủn có ba là có vương được quyền đây gục mà phượng quê anh nhớ là đất đột mà mường ở rừng những cò cũ du lịch đất rừng cụ phượng ra để nhậu nơi gục mà phượng chẳng phải mà phố phương những thiên nhiên bán tăng có nhiều cánh nhà hay ra ồn ơi cuộc hà phương có tiếng sột lâu đời đỡ ồn đi dùng bạc bơ quê.